mọi người, dịp vừa rồi thì mình đã về quê ngoại ở Huế chơi. Lâu lắm rồi thì mình mới về đây chơi. Lần cuối mình ở Huế cũng hơn 8 năm về trước rồi. Nên là chuyến đi này mình thật sự rất là hào hứng luôn á. Mời mọi người cùng xem những nơi mình đã đi và những món mình đã ăn ở Huế nha. Bây giờ thì mình đang ở sân bay Tân Sơn Nhất. Vì mình tới khá là sớm, bây giờ đang là khoảng 5 giờ rưỡi mà khoảng hơn 7 giờ mình mới bắt đầu bay, nên là mình sẽ tranh thủ ăn phở trước khi lên máy bay. Con nặng à. Buổi sáng đầu tiên ở Huế thì các anh chị đã rủ mình đi chùa Thiên Mụ. Thật sự là mùa này vẫn đang còn là mùa xuân ở Huế á, nên là thời tiết rất là dễ chịu luôn, tầm khoảng 22 đến 25 độ thôi. Mình rất là thích thời tiết như thế này vì đi chơi nó sẽ không có bị mệt như là mùa hè. Chùa Thiên Mụ là một trong những ngôi chùa cổ nhất và đẹp nhất ở Huế. Kiến trúc của chùa được xây dựng theo phong cách cổ điển và đẹp mắt, với những cột trụ cao vút và những tầng tháp mang đậm nét đặc trưng của văn hóa Phật giáo Việt Nam. Khi bước vào trong khuôn viên chùa thì chúng ta có thể cảm nhận được sự tĩnh lặng và uy nghiêm ở đây. Hôm nay mình đi là thứ Bảy nên là khá là nhiều khách du lịch cũng như là khách nước ngoài rất là nhiều luôn. Sau tham quan khuôn viên chùa thì tụi mình đi dạo một vòng quanh sông Hương. Giá một lần thuê thuyền là 350.000 cho 30 phút. Ngồi trên chiếc thuyền ra giữa dòng, mình như được vào một thế giới khác vậy á. Nơi mà các vội vã náo nhiệt của Sài Gòn tan biến một cách tự nhiên. Tiếng chim hót ríu rít từng đợt, bên cạnh những đám cỏ ven bờ xanh mướt, những hàng cây, không gian xanh ngắt núi rừng Huế vẫn giữ nguyên được vẻ hoang sơ tinh khiết. Tất cả làm cho mình cảm thấy thật sự nhẹ nhàng và thoải mái. Tụi mình cũng đã đói bụng rồi nên là sẽ vào chợ Đông Ba để mà thử ẩm thực Huế. Mình có ăn bún mắm nêm đầu tiên. Thật ra thì mình có ăn món này ở Sài Gòn rồi, nhưng mà ở Huế cái vị nó khác lắm mọi người. Cái mắm nêm này nó rất là ngon luôn, đặc biệt là cái thịt bò tơ này nè. Trời ơi, thịt thì nó mềm mà da thì nó vẫn còn giữ được độ giòn. Nói chung quá là xuất sắc. Chè Huế sinh ra như dành cho mùa hè vậy đó, ngọt thanh, mát lành và đặc biệt là ăn nhiều không ngán. Nhìn chè nào mình cũng muốn thử hết nhưng lại quá no để có thể ăn hết được mọi thứ, nên là mình chỉ gọi một ly thập cẩm thôi. Nhìn cái ly đủ màu sắc này thôi cũng thấy hấp dẫn rồi đúng không? Nhiêu vậy con? 20 con. Ra được cặp. Nhà dì mình thì ở tuốt ở thôn Diêm Tụ chứ không phải ở trong trung tâm thành phố, nên xung quanh sẽ là những cánh đồng lúa bát ngát như vậy nè. Sáng hôm nay thì mẹ mình sẽ dắt mình đi chợ quê để mua đồ ăn sáng và mua đồ ăn để nấu cơm trưa. Trước khi đi về Huế thì mình có hứa với bản thân là ra đây mình phải nhất định phải ăn cái bánh bột lọc. Tại vì hồi khoảng 8 năm trước thì mẹ mình cũng dắt mình đi chợ xong cũng mua bánh bột lọc về nè. Mà mình thề luôn á, cái bánh nó siêu ngon luôn, kiểu như là mình cảm thấy như bánh bột lọc ở Huế là ngon nhất vậy đó, nên là ra đây là mình phải ăn cho bằng được cái bánh bột lọc ở đây. Mười ngàn thơm. Cho mày chạy ớt đỏ.
Bây giờ thì mình sẽ lên A Lưới chơi. Hôm nay thì mình sẽ đi một mình vì anh chị mình đã đi làm hết rồi. Ban đầu thì mình dự kiến đi A Lin ở huyện A Lưới, được recommend thêm một anh travel blogger. Thấy con suối nó trong veo thích quá mà đi cách nhà mình thì 100 cây. Ban đầu vẫn còn tự tin vào tay lá lụa của mình đó mọi người. Kiểu trời ơi, có 100 cây thì cùng lắm chạy 2 tiếng chứ mấy. Vậy mà khi mà mình đi rồi mới biết đường lên A Lưới á, nó rất là vắng luôn, trời ơi. Nó không có nhà nữa, kiểu hai bên đường toàn là rừng và núi đồi á. Kiểu lâu lâu mình đi mới có một chiếc xe chạy ngược chiều với mình đó mọi người. Thì sữa đi trên đường mà mình rén dễ sợ luôn á. Lỡ mà xe mình hư hay là có chuyện gì giữa đường á thì mình không có biết làm sao luôn á. Mà cái điều quan trọng hơn á là mình đã chạy hơn 2 tiếng rồi mà mới có 50 cây thôi. Ngay lúc mình tính bỏ cuộc quay về thì bắt gặp một con suối không tên như này nè. Trời ơi, mình muốn khóc luôn á mọi người ơi. Ngay cái cổng chào xã Hồng Hạ nha. Lần đầu tiên mình chứng kiến cái gọi là thủy tiên nhất sắc. Trời ơi, nước suối trong veo phản chiếu cả bầu trời và cây cỏ như hòa chung vào một màu. Thiệt sự ở đây quá là hoang sơ và bình yên ấy. Vậy mới thấy Huế cũng đa dạng lắm, chứ không chỉ loanh quanh lăng tẩm thôi đúng không? Những tâm hồn vỡ vụn nào mà đang muốn chữa lành thì đừng bỏ qua ở đây nha. Lưu ý là nên đi một nhóm bạn ít nhất 2 người để an toàn hơn nha. Mình nghĩ ở đây cũng khá là phù hợp với tiệc picnic hay là BBQ á. Nếu thích mọi người có thể mang đồ tắm suối luôn vì nước ở đây siêu trong luôn. Mình thì muốn ở đây thêm chút nữa mà lúc này cũng đã khoảng 4 giờ rồi. Nếu mà về nhà mình thì chắc cũng đâu đó khoảng hơn 6 giờ. Cùng với việc tự nhiên có một chị dừng xe xong cái đâm thẳng qua phía bên kia bờ luôn. Không biết làm gì nữa mà rén quá cái mình đứng dậy mình đi về luôn. Tới đây thì mình có hẹn với bạn đồng nghiệp cũ ở Huế. Nó kêu là ra cầu Gỗ Liêm đi cho biết với người ta. Ra chưa được 5 phút nữa cái chờ đổ con bô cá ào luôn. Cuối cùng là hai đứa đã đổ địa điểm ra cà phê. Tới Huế mà không uống cà phê muối đúng là một thiếu sót lớn đúng không? Nên là mình cũng đã đua đòi gọi một ly cà phê muối xem thử nó có khác gì với Sài Gòn không. Hôm nay thì mình sẽ đi tham quan Lăng Tự Đức. Không hiểu sao nữa mọi người, cái hồi mà mình 18-20 tuổi kiểu nghe đi tham quan chùa chiền rồi lăng tẩm là nghe thấy chán tới nơi rồi á. Vậy mà nay lại rất là thích đi và kiểu cảm thấy rất là excited luôn á. Kiến trúc của Lăng Tự Đức phản ánh sự tinh tế và uy nghiêm của văn hóa triều Nguyễn, với những đường nét trang nhã, có hoa văn cổ điển và các hình thức kiến trúc độc đáo, mang đậm dấu ấn của kiến trúc Á Đông, làm nổi bật nền văn hóa Huế. Sau khi đi Lăng Tự Đức xong thì mình sẽ quay về chợ Đông Ba để ăn tiếp những cái món mà mình chưa được ăn. Mình sẽ thử bún hến, đây là lần đầu tiên mà mình thử ăn bún hến luôn đó. Hả? Mẹ bạn
Thiệt sự cái món này á, nhìn đơn giản vậy thôi mà ăn cuốn dã man ấy. Cái rau sống nè, hến, bún mà nước dùng được chế biến từ hến, rồi thêm mấy cái tóp mỡ giòn giòn ở phía trên này nữa. Trời ơi, edit cái video này xong cái tự nhiên đói bụng ngang luôn. Xong rồi. Yêu ơi, nó nóng tâm. Hôm nay thì mình sẽ thử ăn chè đậu xanh. Nói thật có là cái lúc ăn chè mình chỉ ước là mình có một chiếc bụng không đáy để mà có thể thử hết được tất cả các loại chè ở Huế luôn á. Sao mà chè nào nhìn cũng hấp dẫn dữ không biết. Mình thì tính là sẽ ăn bún bò Huế tiếp theo, nhưng mà đi dạo một hồi cái tự nhiên thấy có cháo bò nhìn hấp dẫn quá, cái là cũng bước vào thử luôn. Con thì cho chị bò chả với cứng bò, em ăn cứng bò không? Dạ không em. Không có chả đúng không? Rồi, ngon chị rồi, em ăn cay được không? Dạ được. Nhiều luôn. Đi cho chị với, chị Thủy để ăn sáng là bún bò, chiều là cháo bò cứng chả. Rồi mời em, em mua rồi được luôn. Và một món mình rất là tò mò phải tìm ăn cho bằng được đó là chè heo quay. Cái tên thôi là cũng đã thấy nó kiểu lạ lạ rồi ấy. Cái phần bên trong thì sẽ có thịt heo nè, nấm mèo và thêm gì nữa không biết nữa. Cảm giác như là ăn nhân thập cẩm của bánh trung thu á. Còn vỏ bột lọc bên ngoài thì nó sẽ dai dai, mềm mềm, nước thì ngọt thanh, thơm mùi của gừng và lá dứa. Ăn xong mình thấy ngon quá nên là mình mua thêm mấy ly nữa cho chị với lại mấy dì của mình ăn thử. Địa điểm cuối cùng mà mình muốn đi trước khi về lại Sài Gòn đó là Đan Viện Thiên An. Đan Viện Thiên An là một tu viện Công giáo ở Huế, nằm ẩn mình giữa những dãy núi xanh ngắt và rừng thông, tạo thành một bức tranh thiên nhiên huyền bí và tĩnh lặng. Đợt này tới Huế thì mình mới biết thêm rằng thành phố này có đủ hồ, sông, núi, biển và cả những ngọn đồi xanh mướt gần trung tâm. Từ trên cao nhìn xuống có thể ngắm trọn một Huế rất là thơ và lãng mạn. Đây có lẽ là mùa đẹp nhất để trải nghiệm Huế trước khi mùa hè tới, nên bạn tranh thủ đến đây để thấy một Huế thơ và xanh đến thế nào nha. Vậy là vlog về Huế chơi của mình cũng đã hết rồi. Mình còn rất là nhiều nơi muốn đi như biển Lăng Cô nè, đồi Vọng Cảnh. Cũng còn rất là nhiều món ăn chưa có được thử hết. Nhưng không sao, lần này chưa thử được thì lần sau sẽ thử tiếp thôi. Chuyến đi này á, mình thật sự rất là vui luôn, vì một phần lâu lắm rồi mình mới về quê thăm mọi người á. Hai là những nơi mình đi đa phần là mình đi một mình. Lần đầu tiên mà trải nghiệm cái cảm giác đi chơi một mình, tự lái xe máy, tự đi á, nó cũng thú vị lắm mọi người. Vậy là mình đã sạc đủ năng lượng để quay về Sài Gòn chiến tiếp rồi. Cảm ơn mọi người đã xem tới cuối video, và mọi người còn biết ở Huế có những nơi hay ho nào á, thì để lại comment bên dưới cho mình biết với nha. Biết đâu lần sau á, mình quay lại thì mình sẽ đi theo recommend của mọi người. Ok, bye.